Lâm Canh Tân tiết lộ tình cảm thực sự dành cho Triệu Lệ Dĩnh, một lời thú nhận sau nhiều năm giữ kín. Trong một buổi phỏng vấn mới đây, Lâm Canh Tân bất ngờ được hỏi nếu phải chọn một bạn diễn khiến anh nhớ mãi, người đó sẽ là ai? Không ngần ngại, anh đáp là Triệu Lệ Dĩnh. Thực ra, tôi từng dành cho cô ấy nhiều hơn một tình cảm đồng nghiệp, chỉ một câu nói ngắn ngủi, nhưng đủ để khiến cả giới truyền thông lẫn người hâm mộ dậy sóng. Sau nhiều năm đồn đoán, sau hàng loạt tin tức phim giả tình thật, cuối cùng Lâm Canh Tân đã ngầm thừa nhận anh từng thật lòng với Triệu Lệ Dĩnh. Lâm Canh Tân tiết lộ tình cảm thực sự dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Anh bị cô thu hút đến mức không thể không gần gũi. Lâm Canh Tân là một nam diễn viên có sức hút đặc biệt trong làng giải trí, vẻ ngoài điển trai pha chút phóng khoáng. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh được công chúng yêu mến nhờ diễn xuất năng động và phong thái ngọt ngào. Khi hai người xuất hiện cùng nhau, một luồng khí tinh tế vẫn còn vương vấn. Một số người cho rằng tình cảm của Lâm Canh Tân không phải là diễn xuất. Điều này được chứng minh qua nhiều chi tiết. Anh dường như thực sự bị Triệu Lệ Dĩnh thu hút, một bản năng sinh lý thôi thúc anh muốn gần gũi. Sự gần gũi này không phải là một chiêu trò quảng cáo cố ý, nó thể hiện rõ qua những cử chỉ và ánh mắt tinh tế. Mỗi khi họ tham gia sự kiện hay chụp ảnh cùng nhau, ánh mắt của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh đều tràn ngập sự dịu dàng và quan tâm khó tả. Đó không chỉ là ánh mắt giữa đồng nghiệp hay bạn bè, mà giống như một ánh mắt trìu mến sâu sắc từ một người thân thiết. Trong một số cảnh quay chung, phong thái của Lâm Canh Tân thay đổi rõ rệt khi ở bên Triệu Lệ Dĩnh. Anh vô thức quan tâm đến cô, dù là một cử chỉ ấm áp hay một lời nhắc nhở nhẹ nhàng, dường như xuất phát từ sự quan tâm theo bản năng. Mối quan hệ này có lẽ bắt nguồn từ sự thấu hiểu sâu sắc của họ trong suốt thời gian bên nhau, cùng nhau chia sẻ vô số cảnh quay và khắc họa những câu chuyện tình cảm đa dạng trong phim, những câu chuyện dường như vượt ra ngoài màn ảnh. Tuy nhiên, mối quan hệ này đã thu hút trí tưởng tượng của nhiều người hâm mộ và khán giả. Ai cũng mong muốn được chứng kiến nhiều tương tác tuyệt vời hơn giữa họ, thậm chí có thể là một mối quan hệ lãng mạn. Suy cho cùng, trong thế giới tưởng chừng như mơ hồ của ngành giải trí, tình cảm chân thành như vậy thực sự rất hiếm. Tất nhiên, một số người vẫn tỏ ra thận trọng, bởi vì mối quan hệ cá nhân của người nổi tiếng thường bị che giấu trong màn ảnh. Dù sao đi nữa, tình cảm đặc biệt của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành một cảnh tượng độc đáo trong ngành giải trí, khơi dậy những cuộc thảo luận sôi nổi và hé lộ những cảm xúc thuần khiết và tươi đẹp ẩn chứa bên trong. Quay ngược thời gian, Sở Kiều Truyện và mối duyên màn ảnh năm 2017, khi Sở Kiều Truyện phát sóng, làn sóng hâm mộ lan khắp châu Á. Nhân vật Vũ Văn Nguyệt lạnh lùng nhưng si tình, do Lâm Canh Tân thể hiện, và Sở Kiều mạnh mẽ, kiên định của Triệu Lệ Dĩnh, đã trở thành một trong những cặp đôi kinh điển trên màn ảnh Hoa ngữ. Từng ánh mắt, từng cái nắm tay, từng nỗi đau dồn nén của họ trong phim đã chạm đến hàng triệu con tim. Và chính những cảm xúc quá thật ấy đã làm nảy sinh câu hỏi, phải chăng họ đã yêu nhau ngoài đời? Tình bạn hay tình yêu giấu kín? Trong hậu trường, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh luôn cười đùa thoải mái. Anh thường chọc cô, còn cô thì không ngần ngại phản đòn một cách tự nhiên. Các clip quay lại hậu trường cho thấy họ thân thiết đến mức khiến khán giả tin rằng họ đâu chỉ diễn, mà đang sống trong nhân vật của chính mình. Tuy nhiên, khi được phỏng vấn, cả hai luôn né tránh, chỉ thừa nhận rằng họ là bạn tốt. Nhưng theo lời Lâm Canh Tân tiết lộ mới đây, tình cảm anh dành cho cô chưa từng dừng lại ở mức bạn bè. Khoảng khắc bỏ lỡ, Lâm Canh Tân thừa nhận, sau khi phim kết thúc, anh từng định ngỏ lời, nhưng rồi chần chừ. Anh lo rằng công khai tình cảm sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp của cả hai. Và rồi, trước khi anh kịp làm gì, anh nhận tin Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với Phùng Thiệu Phong. Đó là khoảnh khắc khiến anh đứng hình, thật sự. Anh kể lại trong phỏng vấn, tôi vui cho cô ấy, nhưng đồng thời, trong lòng tôi có chút tiếc nuối không thể diễn tả thành lời. Sự im lặng suốt nhiều năm, trong suốt quãng thời gian Triệu Lệ Dĩnh làm vợ, làm mẹ, Lâm Canh Tân giữ im lặng tuyệt đối. Anh không nhắc đến tình cảm của mình, chỉ âm thầm dõi theo. Đôi khi báo chí bắt gặp họ cùng xuất hiện trong sự kiện, ánh mắt trao nhau lướt qua nhanh, nhưng không ai dám khẳng định điều gì. Có lẽ, anh chọn cách giữ khoảng cách, bởi tôn trọng lựa chọn của cô. Đó cũng là sự kiềm chế của một người đàn ông từng yêu nhưng không muốn làm khó người mình thương. Khi Triệu Lệ Dĩnh ly hôn năm 2021,
Thông tin Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn nổ ra như một quả bom truyền thông. Khán giả xót xa cho cô, nhưng đồng thời, những người từng đẩy thuyền với Lâm Canh Tân lại thấp thỏm hy vọng. Trên mạng, hàng loạt bình luận xuất hiện, giờ thì Vũ Văn Nguyệt có cơ hội rồi, nếu còn yêu, đây chính là lúc thích hợp nhất, nhưng Lâm Canh Tân vẫn giữ im lặng. Anh không hề nhân cơ hội để công khai theo đuổi, không lợi dụng biến cố của cô. Điều đó càng khiến nhiều người khâm phục, đó không phải tình yêu ích kỷ, mà là tình yêu đủ trưởng thành để lùi lại. Lời thú nhận sau nhiều năm, và rồi, trong cuộc trò chuyện gần đây, khi đã ngoài 30, Lâm Canh Tân lần đầu tiết lộ, tôi từng thích cô ấy, rất thật lòng. Nhưng thời điểm đó, tôi không dám nói. Có lẽ vì vậy mà tôi đã bỏ lỡ, câu nói bình thản, nhưng ẩn chứa nhiều năm cảm xúc bị dồn nén. Đó là lời thú nhận không phải để giành lại, cũng không phải để gây chú ý, mà chỉ đơn giản là một lần nói ra sự thật. Phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh trước tiết lộ của Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh không đưa ra bất kỳ phát ngôn chính thức nào. Nhưng trong một buổi giao lưu với fan, khi được hỏi về bạn diễn đáng nhớ nhất, cô mỉm cười và nói, có lẽ là người mà mọi người nghĩ đến nhiều nhất. Vì khi quay cùng, tôi cảm nhận được sự tận tâm và chân thành. Câu trả lời không trực tiếp, nhưng với khán giả, đó đã là một sự đồng điệu ngầm. Phải chăng, cô cũng từng cảm nhận được tình cảm ấy, chỉ là chưa bao giờ nói ra. Tình yêu không thành nhưng vẫn đẹp. Câu chuyện giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh giống như một bản nhạc dang dở. Họ gặp nhau đúng lúc để tạo nên những kỷ niệm đẹp, nhưng lại lạc nhịp trong đời thực. Tình yêu của anh dành cho cô, có thể không dẫn đến một cái kết viên mãn, nhưng vẫn đẹp theo một cách riêng. Yêu mà không chiếm hữu, yêu mà sẵn sàng lùi lại, yêu để người kia được hạnh phúc, dù không phải bên mình. Fan và sự tiếc nuối khôn nguôi, người hâm mộ khắp nơi chia sẻ cảm xúc sau lời thú nhận. Hóa ra anh thật sự từng yêu cô ấy, nếu anh nói sớm hơn, có lẽ câu chuyện đã khác. Đây chính là phiên bản ngoài đời của Vũ Văn Nguyệt và Sở Kiều. Họ tiếc nuối, nhưng cũng trân trọng. Bởi không phải ngôi sao nào cũng dám thừa nhận tình cảm thật của mình, nhất là trong môi trường showbiz nhiều định kiến. Ý nghĩa của lời thú nhận với Lâm Canh Tân, việc tiết lộ tình cảm không phải để tạo xì căng đan, mà là một cách giải thoát cho chính mình. Sau nhiều năm giữ kín, cuối cùng anh có thể thẳng thắn, tôi từng yêu. Còn với Triệu Lệ Dĩnh, đó là một sự tôn trọng. Bởi tình cảm thật sự, dù có đến muộn, vẫn đáng được trân trọng. Tương lai còn bò ngỏ, liệu sau lời thú nhận này, có khả năng nào cho họ? Hiện tại, cả hai vẫn giữ mối quan hệ bạn bè, đồng nghiệp. Không có dấu hiệu nào cho thấy họ sẽ tiến xa hơn. Nhưng với fan, hy vọng chưa bao giờ tắt, bởi trong thế giới giải trí đầy bất ngờ, chuyện tình đẹp nhất đôi khi lại đến vào lúc không ai ngờ nhất. Một mối tình không tên, Lâm Canh Tân đã tiết lộ tình cảm thực sự dành cho Triệu Lệ Dĩnh, một tình cảm vừa chân thật, vừa muộn màng. Nó không biến thành tình yêu công khai, cũng chẳng kết thúc bằng hôn lễ, nhưng vẫn đủ sức chạm đến trái tim hàng triệu khán giả. Có những tình yêu không cần danh phận, không cần kết thúc hoàn hảo, chỉ cần một lần dám nói ra, cũng đã trở thành vĩnh cửu.